Xin chào các bạn. Từ version 7 trở đi thì Spring nó giới thiệu cho chúng ta một cách khác để có thể đăng ký một hoặc là nhiều pin trong Spring Container cùng một lúc. Sử dụng cái implementation của class của interface là pin register. Cụ thể như thế nào thì hãy cùng mình tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình đã tạo mới một cái Java Maven project, thì mình đã khai báo sử dụng cái Spring version là 7.0.1. Java này thì phiên bản Java thì mình sử dụng phiên bản Java 25. Ờ, để làm ví dụ thì mình cũng đã tạo một cái class là hello với cái phương thức là say hello. Mình sẽ ờ, sử dụng cái implement của interface pin register để đăng ký pin cho cái class hello này trong Spring Container. Ờm, để mà có thể đăng ký pin trong Spring Container sử dụng cái implementation của cái interface pin register thì mình sẽ tạo mới một cái class implement cái interface pin register này. Ví dụ như mình sẽ tạo cái class là à, hướng dẫn Java pin register. Mình sẽ implement cái interface là pin register, và chúng ta cần phải implement là cái method là registry đó. Thì để mà đăng ký pin cho cái class hello mà mình đã tạo ở đây thì mình sẽ sử dụng ờ, cái phương thức register pin của cái class là pin registry. Mình sẽ sử dụng cái pin register pin. Các bạn thấy đó có rất nhiều cái uh, overloading method cho cái method là register pin. Các bạn có thể sử dụng cái class là register pin và truyền cái class mà các bạn muốn khởi tạo pin. Ví dụ ở đây mình đang sử dụng class là hello class đó. Các bạn sau khi các bạn implement cái interface pin register này và override lại cái phương thức register thì các bạn uh, sẽ sử dụng sẽ định nghĩa một cái gọi là configuration class. Ví dụ ở đây mình có một cái mình định nghĩa là class app config. Mình sẽ annotate cái class này với annotation là configuration của Spring. um, thì tiếp theo mình sẽ import cái định nghĩa pin này, sử dụng cái annotation là import của Spring luôn, truyền cái class hướng dẫn về pin register của mình đó. Thì với cái um, với việc định nghĩa cái annotation import với class là hướng dẫn Java pin register thì Spring nó sẽ tự động nó đọc nội dung của cái class này và nó khởi tạo pin cho chúng ta. Bây giờ mình sẽ tạo một cái class main để chạy ứng dụng, thì các bạn có thể sử dụng định nghĩa là một cái class là application. Sau đó thì mình sẽ main, và các bạn có thể sử dụng cái class là application context của Spring với implementation là annotation config application context, truyền cái class định nghĩa configuration của Spring ở đây vào. Thì lúc này các bạn có thể lấy pin của cái class hello bằng cách sử dụng cái phương thức là get pin của application context. Thì bây giờ sau đó các bạn có thể gọi cái phương thức hello của say hello của cái đối tượng của cái class hello đó. Thì bây giờ các bạn nếu bạn chạy cái ví dụ này các bạn sẽ thấy kết quả như sau đó. Như các bạn thấy thì uh, cái interface pin register nó sẽ giúp chúng ta có thể đăng ký một hoặc nhiều pin, và các bạn có thể uh,
và các bạn có import cái config đó, sử dụng cái annotation import, và chúng ta có thể lấy pin, sử dụng cái implementation của cái class GoInterface Application Contact là annotation config application contact. Như các bạn thấy, nếu các bạn muốn định nghĩa nhiều pin thì ví dụ như là ờ, các bạn có thể định nghĩa thêm một cái pin của class hello uh, register pin, và ở đây mình sẽ ờ, truyền cái pin name, ví dụ như mình truyền cái hello 1 đi, và cái class thì có thể pin là hello. Với nếu nếu các bạn sử dụng cái phương thức ở trên này thì Spring nó sẽ tự động nó tạo một cái pin, và nó sẽ tự động generate một cái unique pin name, nghĩa là nó sẽ không trùng với những cái pin đã tồn tại trước đó. Còn ở đây chúng ta đang sử dụng một cái chúng ta truyền cái pin name, nên Spring nó sẽ tự động nó khởi tạo pin cho class hello với cái pin name này. Các bạn cũng có thể sử dụng biến environment này để thêm một số cái điều kiện. Nếu kiểm tra, ví dụ như chúng ta sử dụng cái biến này, chúng ta check cái environment là ví dụ như là nó map profile, cái profile của cái Spring là dev đi, map profile là dev, thì chúng ta sẽ khởi tạo một cái hello 2, một cái pin là hello 2 với cái pin với cho cái class là hello class. Thì lúc này nếu mà các bạn chạy chạy cái ứng dụng này lại, các bạn sẽ thấy nó bởi vì chúng ta trong cái định nghĩa này chúng ta đang đang định nghĩa thật ra là ba cái pin liên quan đến class là hello, nhưng mà vì cái này thì nó cái liên quan đến cái environment thì hiện tại mình không có set, nên nó chỉ định nghĩa có hai cái pin thôi. Thì hai cái pin này nó đều là pin của class hello, nên các bạn khi các bạn chạy cái ví dụ này thì Spring nó sẽ không biết là mình cần cái pin nào của class hello, nên nó throw ra một cái exception là no qualified pin, nghĩa là hiện tại nó thấy là có hai cái pin là hello không với lại hello vô thăng và không, và hello 1. Thì các bạn có thể phải truyền thêm cái pin name trong cái phương thức get pin này. Thì mình lấy cái pin có tên gọi là hello 1 ra, thì khi khi đó các bạn chạy lại cái ví dụ này thì nó sẽ không có bị lỗi. Đó, các bạn thấy. Như vậy là trong cái video này mình đã hướng dẫn thêm với các bạn về cách sử dụng cái interface pin register để đăng ký một hoặc là nhiều pin trong Spring Container. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.